Cảm ơn quý vị vẫn giữ màn hình SPTN. Trở lại với chương trình bản tin Hoa Thịnh Đốn, Minh Thúy xin mời quý vị theo dõi chương trình Người chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa do Trần Quang Duật thực hiện. Tôi là Trần Quang Duật, xin kính chào quý khán giả của đài truyền hình SPTN, quý chị, quý niên trưởng, quý thân hữu và đại gia đình quân đội. Sau đây, kính mời quý vị theo dõi chương trình truyền hình Người chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa ngày hôm nay gồm các phần chính sau đây. Phần thứ nhất, thời sự trong tháng. Tiết mục thứ nhất, thời loạn tướng. Tiết mục thứ nhì, tội ác của bên thắng cuộc. Thêm một bản án phi nhân. Tiết mục thứ ba, không bỏ rơi đồng đội. Hội HO, đêm thương binh và mũ xanh thương binh Lê Hồng Phương. Tiết mục thứ tư, chuyện nhà binh, giới thiệu tập san biệt động quân. Và phần chủ đề trong tháng của chúng tôi là một ngày không nên có, ngày 1 tháng 11 năm 1963. Thưa quý vị, thưa quý chiến hữu, sau đây xin mời quý vị theo dõi chương trình của chúng tôi, phần thời sự trong tháng. Tiết mục thứ nhất, thời loạn tướng. Khi đề cập tới nhân vật này, có một chút không được thoải mái khi dùng cấp bậc đại tướng để gọi ông. Cũng thật là lúng túng khi gọi nhân vật này là tổng thống. Cho phép tôi được dùng chữ Bích Minh mà dân Việt Nam đã gọi nhân vật này trong tiết mục thời loạn tướng. Tôi xin trình bày nhận xét cá nhân của tôi về Bích Minh qua dòng lịch sử. Thần tượng. Cuộc di cư vĩ đại năm 1954, nhìn hình Bích Minh đi diễn hành trên đại lộ Thống Nhất sau khi ông đã dẹp xong Bình Xuyên và các giáo phái trong nước. Với đầu óc non nước của một học sinh chân ướt chân ráo từ Hải Phòng vào Sài Gòn, tôi mơ mộng và nghĩ rằng miền Nam sẽ có một tương lai thật tốt đẹp. Thần tượng sụp đổ. Sau ngày 1 tháng 11 năm 1963, là một sinh viên, tôi cũng như tất cả các sinh viên của các trường đại học tại Sài Gòn hồi đó cũng xuống đường biểu tình chống Tổng thống Ngô Đình Diệm vì gia đình chị và vì kỳ thị tôn giáo qua những tin tức rỉ tai hồi đó. Sau đó, nhìn tấm hình chụp trên báo chí của ba ông Minh, Đôn và Đính có chú thích một mẩu đối thoại, tôi nhớ như sau: hai toa có còn gì hỏi Ngoa không? Nếu không, Ngoa đi đánh tennis đây, Bích Minh nói. Đất nước còn ngổn ngang, cuộc thảm sát gia đình Tổng thống vẫn chưa ai dám nhận là trách nhiệm. Phòng trà hộp đêm được mở cửa, thảm sát cả một gia đình. Để chỉ có vậy hay sao? Thần tượng Bích Minh đã hoàn toàn sụp đổ trong tôi. Tướng số nhập cuộc. Năm 1971, khi ra tranh cử Tổng thống, ông có mời nhà tướng số Hùng Diễn đến và tôi được là một dân chứng duy nhất được chứng kiến, vì hôm đó tôi đóng vai tài xế chở cụ Diễn mà gia đình tôi gọi là bác. Đến Dinh Hoa Lan, Bích Minh ra tận xe đón cụ. Một mồi đấu thoại thật ngắn giữa nhà tướng số Ngô Hùng Diễn và Bích Minh như sau: thưa tiên sinh, Bích Minh nói, tiên sinh xem tôi có thể ở lại được căn nhà này không? Nếu tướng quân có mệnh đế vương thì ở căn nhà được, cụ Diễn trả lời. Sau đó cụ Diễn đi một vòng quanh Dinh Hoa Lan, trầm ngâm không nói thêm một điều gì nữa. Quay sang tôi, cụ nói, toa chở Moa đến chỗ hẹn đi. Hiểu ý, cụ không muốn xem nữa. Rời Dinh Hoa Lan, tôi hỏi, bác thấy ông này còn ăn không? Vừa dê điếu thuốc dê, cụ vừa trả lời, ăn gì mà ăn, lũy lên là mất nước. Rất từ từ chậm rãi, cụ giải thích như sau: trong các bộ tướng của con người, có như bộ tướng hùm, tướng hổ, tướng hầu hoặc tướng heo, đều là quý tướng cả. Nhưng nếu lấy một tấm khăn trắng che kín cổ của lũy xuống, toa thấy không? Đó là tướng một con lợn chết, nhe răng. Tướng lợn chết mà còn làm ăn gì được. Lũy mà lên là mất nước. Nhà tướng số Ngô Hùng Diễn lặp đi lặp lại nhiều lần. Và trao duyên làm tướng cướp. Ngày xưa cái thủa còn súng còn đạn, khi nhờ anh em binh sĩ dưới quyền làm vài việc, nhưng chẳng may lệnh không được thi hành đúng như ý, chúng tôi thường hay đùa rằng trao duyên lầm tướng cướp hoặc giao chứng cho ác. Xin lỗi quý vị, chúng tôi dùng những danh từ của quân đội hay dùng trước năm 1975. Và lần này thì chí sĩ Trần Văn Hương đã trao duyên lầm cho Bích Minh khi Bích Minh nói, thưa thầy, thầy đã hy sinh, xin hy sinh cho chót. Với sĩ khí của một nhà mưu phạm, một nhân sĩ, cụ Trần Văn Hương đã trao vận nước cho Bích Minh, quyền tối thượng trong nước. Và đúng như nhà tướng số Ngô Hùng Diễn nói, lũy mà lên là mất nước, chấm dứt một giai đoạn
thời loạn tướng của Bích Minh. Tiết mục thứ nhì, tội ác của bên thắng cuộc. Thêm một bản án phi nhân. Nếu các blogger đấu tranh ở trong nước mà hoạt động tại các thành phố lớn trong nước khi ra tòa, mặc dù bản án đã được ấn định trước nhưng nó vẫn nhẹ hơn vì được nhiều người trong nước biết đến cũng như nước ngoài biết đến. Cách đây ít lâu, chiến hữu Nguyễn Kim Hùng có cho chúng tôi đọc một email từ trong nước gửi ra. Nguyên văn như sau, xin phép quý vị cho tôi được giấu tên vì lý do an ninh của bài viết. Con xin lỗi vì đã trả lời bác chậm. Mấy hôm nay con không mở hộp thư này, con vẫn nhớ lời bác giận, nhưng con ngại quá bác ạ. Từ trước đến giờ bác giúp con nhiều rồi. Riêng chuyện bác muốn gửi tiền đến hai bạn, tôi xin được giấu tên. Và con xin có ý kiến như vậy. Vì hai bạn được rất nhiều người biết đến và gia đình hai bạn cũng khá giả, nên xin bác góp lại cho một người khác. Con không giàu gì, nhưng chồng con đang làm ăn cũng đủ cho hai vợ chồng sống qua ngày. Xin bác giúp cho chú Ngô Hào ở Phú Yên mới bị kết án 15 năm tù. Nhà chú ấy rất nghèo, vợ con chú ấy đang sống trong một ngôi nhà mà không phải là ngôi nhà bác ạ. Xin bác giúp và kêu gọi mọi người yểm trợ cho chú Ngô Hào nha. Trong lúc chú ở tù thì vợ bị ung thư cổ họng, con cái phải bỏ học để chạy gạo từng ngày. Và sau đây là địa chỉ của vợ chú ấy, Nguyễn Thị Kim Lan, 17/5 Nguyễn Trãi, phường 5, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên. Kính thưa quý vị, Ban biên tập Người Chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa kêu gọi quý chiến hữu và đồng hương hãy tiếp tay và yểm trợ cho nhà đấu tranh Ngô Hào và kêu gọi quý vị phổ biến trường hợp của nhà đấu tranh Ngô Hào đến các chính phủ tự do, các tổ chức nhân quyền, phóng viên không biên giới để áp lực với Việt Cộng phải thả vô điều kiện nhà tranh đấu Ngô Hào. Tiết mục thứ ba, không quên đồng đội. Hội HO. Trong ngày lễ lớn cuối năm, các hội đoàn quân đội và các tổ chức chống cộng đã và đang tổ chức gây quỹ giúp anh em thương binh. Trong tinh thần đó, chúng tôi Ban biên tập Người Chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa thiết tha kêu gọi quý chiến hữu và cộng đồng người Việt tị nạn cộng sản trên thế giới tiếp tay với Hội HO qua địa chỉ sau: gửi về Hội HO cứu trợ thương phế binh quả phụ Việt Nam Cộng Hòa, PO Box 25554, Santa Ana, California 92799, hay đài SBTN, Trung tâm ESA, PO Box 127, Garden Grove, California 92842, để anh em thương binh của chúng ta có một ngày Tết không phải lê lết ngoài đường kiếm ăn. Đêm thương binh với chủ đề Ngày về. Ngày 1 tháng 12 năm 2013, trong đêm thương binh chủ đề Ngày về, ngoài trừ sự đóng góp của những ca sĩ tên tuổi của vùng Hoa Thịnh Đốn với sự tham gia của ca sĩ Hương Thủy, còn có sự đóng góp rất đặc biệt của đôi uyên ương trong biệt đoàn văn nghệ trung ương là Như Thủy và Trung Thành trong những ca khúc đấu tranh rất thịnh hành ở trong nước. Chúng tôi kêu gọi các hội đoàn quân đội, các tổ chức chống cộng tích cực tham gia đêm thương binh được thành công. Để yểm trợ cho đêm thương binh, xin gửi về ông Lâm Duy Tiên, 3912 Gallo Road, Annandale, VA 22003. Tôi xin lặp lại, ông Lâm Duy Tiên, 3912 Gallo Road, Annandale, VA 22003. Thương binh Thủy quân lục chiến Lê Hồng Phương. Xin thông báo đến chị Giang Thạch Thảo ở Maryland. Thương binh Thủy quân lục chiến Lê Hồng Phương đã nhận được $100 do chị nhờ chúng tôi chuyển. Xin thành thật cảm ơn chị. Để yểm trợ thương binh, Lê Hồng Phương xin liên lạc Lê Hồng Phương, xóm Chiếu, tổ 4, khu phố Bà Triệu, phường 7, thị xã Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên. Điện thoại 84 934 880 174. Và tiết mục thứ tư, chuyện nhà binh. Tập san biệt động quân. Chúng tôi vừa nhận được tập san biệt động quân số 39. Khi đề cập tới binh chủng này, chúng tôi nghĩ ngay đến Trung tâm huấn luyện rừng núi Sinh Lầy mà anh em khóa 21 trường Võ bị Quốc gia Việt Nam đặt lại tên là Trung tâm tàn phá sắc đẹp lớn nhất Đông Nam Á. Những ngày tháng tại trung tâm này được tính bằng phút, bằng mồ hôi của các khóa sinh và của chính các huấn luyện viên nữa. Sau khi trải qua 2 ngày tại đây, những khóa sinh tốt nghiệp không còn xa lạ gì với các chiến trường tại Việt Nam từ vùng 1 đến vùng 4 chiến thuật. Một nét đặc biệt của tập san biệt động quân là không chỉ có sự góp mặt của các chiến sĩ mưa nâu mà còn có sự đóng góp của các cây viết quen thuộc của quân đội trong binh chủng như bộ binh, dù, thủy quân lục chiến, hải quân, vân vân. Có thể nói
Đây là một tập san của các quân binh chủng. Chúng tôi xin phép quý niên trưởng và quý vị trong ban biên tập cho phép chúng tôi được trích đọc những bài viết trong chương trình kỳ tới. Để có tập san biệt động quân trong tủ sách gia đình, xin quý vị vui lòng liên lạc email cho tòa soạn santienchen@sbcglobalnet. Xin tiếp tay đọc và ủng hộ để những bài viết chống cộng được phổ biến và tập san biệt động quân được quảng bá sâu rộng. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn niên trưởng biệt động quân Trần Tiễn San, quý vị trong ban biên tập đã cho chúng tôi có cơ hội giới thiệu về biệt động quân sát đến với đại gia đình quân đội. Và kính thưa quý vị, sau đây là phần chủ đề một ngày không nên có, ngày 1 tháng 11 năm 1963. Khi Hoa Kỳ có ý định mang quân vào tham chiến ở Nam Việt Nam, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã trả lời với họ như sau: nếu quý vị mang quân đội Mỹ vào Việt Nam, tôi phải giải thích như thế nào đây với dân tộc tôi? Với người dân Việt Nam, hình ảnh hãi hùng của quân đội viễn chinh Pháp còn hằn sâu trong tâm trí của họ. Sự can thiệp của bất cứ quân đội ngoại quốc nào vào Việt Nam cũng đem lại sự bất lợi cho Việt Nam. Vì câu nói này đã dẫn đến ngày 1 tháng 11 năm 1963. Xin được trích đọc một vài nhận xét của các nhà lãnh đạo trên thế giới khi nghe tin Tổng thống Ngô Đình Diệm bị thảm sát. Tổng thống Tưởng Giới Thạch: người Mỹ có trách nhiệm nặng nề về vụ ám sát xấu xa này. Trung Hoa Dân Quốc mất đi một đồng chí tâm đầu ý hiệp. Tôi khâm phục ông Diệm. Ông xứng đáng là một lãnh tụ lớn của Á Châu. Tổng thống Pakistan Yahud Khan đã nói với Tổng thống Nixon: cuộc thảm sát Tổng thống Ngô Đình Diệm đã khiến các lãnh tụ ở Á Châu chúng tôi rút ra được một bài học khá chua xát. Đồng minh với Mỹ thật nguy hiểm. Có lợi hơn nên đứng thế trung lập, và có lẽ hữu ích hơn nữa là khi là kẻ thù của Hoa Kỳ. Tướng Trần Văn Đôn, linh hồn của cuộc đảo chính năm 1963, trên Nhật báo Công luận số đặc biệt ngày 1 tháng 11 1970 đã viết qua bài Những cơ hội đã mất: ngày 1 tháng 11 năm 1993 rút lại chỉ còn là một ngày đảo chính, mở ra một giai đoạn lịch sử đầy hỗn loạn với bao nhiêu là bấp bênh, hết chỉnh lý lại đến đảo chính. Quyền hành chuyển từ tay nọ qua tay kia, và xã hội càng ngày càng thiếu ổn định. Thưa quý vị, thưa quý chiến hữu, đánh dấu 50 năm ngày chí sĩ Ngô Đình Diệm bị thảm sát, chúng tôi có thỉnh ý Thiếu tướng biệt động quân Phạm Duy Tất. Thiếu tướng cho biết như sau: sau khi dẹp loạn xong, ông Minh được Tổng thống Ngô Đình Diệm trao giữ chức Tư lệnh Bộ Tư lệnh Hành quân để chỉ huy lực lượng tham chiến hỗn hợp khi cần thiết. Nhưng với cái nhìn thiển cận cho rằng mình bị thất sủng, bị ngồi chơi xơi nước, nên Bích Minh đã dắp tâm trả thù. Được móc nối, cơ hội đến, Minh đã trả được mối tư thù. Một nhân sĩ trong vùng, giáo sư Nguyễn Ngọc Bích, đã cho chúng tôi biết là ông Diệm không biết là người Mỹ chơi xấu mình. Một anh bạn cùng khóa tôi, Mai Văn Tấn, người được Tổng hội Thủy quân lục chiến trao trách nhiệm biên soạn quân sử của binh chủng, cho biết thất bại của cuộc đảo chính là Bích Minh đặt quyền lợi của cá nhân trên quyền lợi của miền Nam, và các tướng lãnh đã thiếu chuẩn bị, tạo một lỗ hổng lớn cho Việt Cộng thao túng. Một vị đàn anh, một nhà văn nhảy dù trong vùng, khi hỏi ông về cuộc đảo chính, ông nói không một chút suy nghĩ: đảo chính gì mà đảo chính, đây là một cuộc phản loạn. Với chủ đề một ngày không nên có, ngày 1 tháng 11 năm 1963, cho phép tôi được thắp một nén tâm nhang để kính dâng lên tất cả những anh linh, những người quốc gia đã bị quốc phong thân trong ngày này. Thưa quý vị, thưa quý chiến hữu, tập thể chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa, cộng đồng người Việt tị nạn cộng sản quyết tâm không bán rẻ linh hồn cho bọn quỷ đỏ. Thứ nhất, nếu không có nhu cầu cần thiết, không về Việt Nam để du hí hưởng thụ trên mồ hôi, nước mắt và xương máu cùng sự đau khổ tột cùng của dân tộc. Không gửi tiền về đầu tư làm ăn buôn bán với Việt Cộng để không đắc tội với Tổ quốc và lịch sử là tiếp tay để cho đất nước bị nô lệ cho giặc Tàu. Không tiêu thụ hàng hóa độc hại của Cộng sản, và xin một chút từ tâm yểm trợ anh em thương binh tại quê nhà trong các ngày lễ lớn. Xin Thượng Đế phù hộ cho dân tộc Việt Nam. Xin đa tạ sự theo dõi của quý vị. Kính thưa quý vị, chương trình Người Chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa vừa rồi đã kết thúc chương trình bản tin Hoa Thịnh Đốn. Xin kính chúc quý vị một buổi tối vui tươi, an lành và hạnh phúc. Minh Thúy xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị
trong kỳ phát hình lần tới.